Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo một cái đồng hồ đếm ngược bằng Microsoft PowerPoint. Chúng ta bắt đầu nhé. Ok, trước tiên thì các bạn tạo một file mới, nhấn Ctrl N, vào layout, chọn blank, chúng ta vào design, format background, chúng ta cho nó thành màu đen, như amplitude. Bước tiếp theo sang bước dựng hình, đầu tiên chúng ta tạo một cái hình tròn, kích thước là khoảng 13 cm. Nó căn ở giữa, chọn hình tròn, nó nhấn cần đã định dạng luôn cho nó chọn màu nữa, và no này nhấn Ctrl D để nhân đôi nó lên. Cái hình này thì chúng ta để màu nó trùng với cả màu của hình nền. No này, kích thước thì chúng ta cho khoảng 12,5. Căn giữa. Đó. Có hai đó. Và tiếp theo insert tiếp, insert một cái text box. Chúng ta sẽ đếm ngược từ 10 về, cho nó là 10. Mình định dạng một chút cho các chữ màu trắng, màu chữ trắng, đúng area và kích thước là 250. Sau đó nó lên. Nó cũng căn nó ở giữa. Đó. Tiếp theo là đến phần tạo hiệu ứng. Thì đầu tiên chúng ta chọn hai cái hình tròn và animation. Chúng ta dùng hiệu ứng là where. Mọi thứ start with previous. Thời gian chúng ta để là 1 giây. Tiếp theo là đến phần số. Đầu tiên cho hiệu ứng xuất hiện appear. Tiếp tục tạo một cái hiệu ứng kết thúc disappear. Chọn 2, chọn with previous. Kết thúc chúng ta để sau. Cái kia là 1 giây. Review. Đó, từ sau 1 giây nó sẽ biến mất. Tiếp tục chúng ta chọn số, nhấn Ctrl D. Nó sẽ hướng thành 9. Ctrl D. Đó. 8 này, 7, 6, 5, 4, 2, 1, và không. Đó. Đây chúng ta sẽ để cái không để cho nó dễ hình dung. Đó. Tức là đây chúng ta là gì? Chúng ta sẽ cho các số xuất hiện, ví dụ từ 10 này xuất hiện 1 giây sau đó biến mất. Sau khi 10 biến mất thì 9 sẽ xuất hiện, và 1 giây sau thì 9 sẽ biến mất, tương ứng với lại cả cái hai cái vòng bên trong này, nó cũng sẽ quay cái thời lượng là 1 giây, đúng không ạ? Chúng ta sẽ
như thế sẽ dễ hiểu hơn. Thì ở đây chúng ta sẽ có 10 xuất hiện này, và 1 giây sau thì 10 sẽ biến mất. Thì sau đó là 9 sẽ xuất hiện. Như vậy là 9 sẽ xuất hiện là 1 giây, đúng không ạ? Sau 9 xuất hiện 1 giây thì là 1 giây sau thì 9 sẽ biến mất, 8 xuất hiện, đúng không? Chúng ta sẽ có 2 giây ở đây. Và tương tự như vậy, chúng ta sẽ là 3 giây, 4 giây, 5 giây, 6, 7, 8, 9 và 10 giây. Ở đây thì khi mà đến số 0, tức là về số 0 rồi thì số 0 không biến mất nữa, đúng không? Về 0 rồi thì đâu có gì đâu mà biến mất. Chúng ta xóa cái phần ấy đi. Tiếp tục. Sau khi được như thế rồi thì chúng ta chọn tất cả các số này. Chọn số 9. Chúng ta vào format. Chúng ta nhấn Align Center và Align Middle. Rồi, chúng ta kéo. Mình sẽ cho to này cho nó dễ nhìn. Chúng ta kéo nó vào trung tâm này luôn, để lên số 10, đúng không ạ? Đấy, như vậy là chúng ta kiểm tra lại một chút. Animation Review này. Đó, đấy ạ. Ở đây thì cái hình tròn này chỉ có một lần thôi. Chúng ta sẽ phải viết lại. Chúng ta chọn là Effect Option. Còn Theming, Repeat, tức là lặp lại. Tại vì chúng ta có 10 giây cho nên chúng ta chọn là lặp lại 10 lần. Nếu mà các bạn làm với số giây khác thì các bạn có thể đánh trực tiếp vào đây, đúng không ạ? Ok. Tập review này. Đó, đúng không ạ? Khá là ấn tượng. Tuy nhiên ở đây thì mình muốn thêm một phần nữa, và mình muốn thêm các hiệu ứng âm thanh vào. Trong mỗi giây các tiếng tít tít chẳng hạn như vậy, thì chúng ta chọn các hiệu ứng xuất hiện của các giây xuất hiện nha. Chúng ta chọn đến 1 thôi, và nhấn chuột phải chúng ta chọn Effect Option vào phần Show. Ở đây chúng ta chọn All the Sounds. Mình đã chuẩn bị sẵn hai cái file âm thanh ở đây rồi. Chúng ta chọn luôn và nhấn OK. Đó. Các bạn thấy không ạ? Tiếng âm thanh kêu đấy. Tiếp theo chúng ta chọn về cái số 0, hiệu ứng xuất hiện của số 0, Effect Option. Vì số 0 là số kết thúc cho nên là cái âm thanh mình muốn để cho nó khác đi một chút, nó sẽ kéo dài hơn. Nhấn OK. Đó. Nhấn OK. Và các bạn lưu nó lại. Chúng ta kiểm tra lại nha. Nhấn vào Slideshow. Ok. Bài hướng dẫn của mình hôm nay thì xin được kết thúc tại đây rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn nhớ nhấn đăng ký để ủng hộ kênh và comment dưới video nếu bạn muốn nhận được cái file template. Xin cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở các clip tiếp theo.